Xin chào các bạn và chào mừng tất cả các bạn quay trở lại với kênh của mình. Thì trong video lần trước mình đã sử dụng Intent và mình đã hứa với các bạn trong video lần này mình sẽ giải thích về một thành phần cực kỳ quan trọng trong hệ điều hành Android, đó chính là Intent. Thì Intent nó vô cùng quan trọng bởi vì hầu như các hoạt động trong phần mềm của chúng ta đều có liên quan đến Intent. Thì đầu tiên, Intent dùng để làm gì? Thì Intent được sử dụng để truyền tải thông điệp và yêu cầu một hành động xử lý từ thành phần mà chúng ta được gọi, mà thành phần đó có thể là activity, service, rồi và tiếp theo chúng ta sử dụng nó như thế nào và các trường hợp mà chúng ta sử dụng đến nó. Thì đầu tiên đó chính là khởi động activity thông qua phương thức start activity hoặc là start activity or result. Và thứ hai nữa, tác dụng thứ hai đó chính là khởi động service thông qua phương thức start service. Và thứ ba đó chính là truyền thông điệp đến broadcast receiver thông qua phương thức send broadcast. Ok, như các bạn có thể thấy từ trên biểu đồ trên màn hình đây, thì từ activity A chúng ta sử dụng start activity và truyền vào đó một intent và gọi đến hệ thống Android sẽ giúp chúng ta mở một activity B thông qua intent. Và tiếp theo đây là intent có bao nhiêu loại. Thì intent có hai, đó chính là explicit intent và implicit intent. Thì explicit intent hay được gọi là intent tường minh thì chỉ định rõ thành phần xử lý thông qua tên lớp và thường được dùng để gọi đến các thành phần trong cùng một ứng dụng. Thì chúng ta có thể khai báo như sau: intent là tên của đối tượng và new intent. Zip ở đây chính là component hiện tại, thành phần hiện tại mà chúng ta được gọi. Ví dụ chúng ta gọi từ activity thì chúng ta truyền zip, và ở đây đấy chính là activity của chúng ta. Và tiếp theo là component. Rồi số 2 component đây chính là service, activity hoặc là broadcast receiver. Và ví dụ khi mà chúng ta khởi động activity B, một activity B từ activity A, thì chúng ta có thể khai báo như sau: intent, new intent và main, xin lỗi các bạn, activity A .zip tức là activity hiện tại, và yếu số thứ hai đấy chính là activity B tức là activity mà chúng ta muốn mở lên từ activity A. Và chúng ta sử dụng phương thức start activity và truyền vào đó là intent. Sau khi gọi phương thức start activity thì ngay lập tức hệ điều hành sẽ mở cho chúng ta activity B. Ok, đó chính là về explicit intent. Thứ hai nữa đó chính là implicit intent. Thì intent này là intent không tường minh. Thì nó không chỉ định rõ rằng là thành phần xử lý, thay vào đó là chúng ta bổ sung các thuộc tính cho nó, như là mô tả một hành động nào đó hoặc là dạng dữ liệu. Chúng ta có thể khai báo như sau, ví dụ như là intent, new intent và truyền vào đó một action. Mình sẽ để một ví dụ như sau. Đấy chính là chúng ta mở một trang web. Thì khi nhấn vào đó thì hệ điều hành sẽ lập tức hiện cho chúng ta một cái dialog cho chúng ta chọn browser. Thì đó chính là sử dụng implicit intent, tức là sử dụng intent không tường minh. Thì mình sẽ demo cho các bạn trong những video tiếp theo. Ok, trong video lần này mình đã giới thiệu với các bạn intent là gì, các trường hợp sử dụng và cũng như intent được chia làm bao nhiêu loại. Thì trong video tiếp theo mình sẽ đi sâu vào từng loại
và cụ thể đó chính là if explicit intent, và mình sẽ hướng dẫn các bạn truyền và nhận dữ liệu giữa các activity thông qua start activity, thông qua phương thức start activity hoặc là start activity for result. Ok, và video mình sẽ kết thúc ở đây. Xin tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.